Chào anh em. Hôm nay mình sẽ làm một cái dụng cụ để quay chậu xi măng nhé. Ở đây thì mình đã chuẩn bị một số vận dụng ở đây rồi. Giờ thì cùng bắt đầu nào. Ở đây thì mình đã chuẩn bị một đoạn ống 21. Kích thước chiều dài của nó là 40 phân. Và một đoạn ống 27, nó khá là dày, 5 phân. Một đoạn ống nhựa 4 phân rưỡi. Và một tấm thép. Cái này mình cắt ở cây V ra. Chiều dài của nó là 30 phân. Và một tấm này nữa. Đó. Giờ thì mình sẽ đánh dấu cái này và khoan.
Phần này thì mình khoan 2 cái lỗ để bắt bu lông. Mình đã vừa hoàn thiện xong. Bây giờ mình cần thêm mấy con ốc này và bu lông để mình lắp nó vào. Giờ thì chúng ta cùng lắp nó vào nhé. Con nữa ở đây. Vừa rồi thì mình đã vừa làm xong bộ dụng cụ này. Mình nghĩ là quá trình làm ra một cái chậu xi măng thì nó khá là lâu, nên là mình chưa thể quay ngay. Mình sẽ chia ra làm 2 phần. Phần này thì mình chỉ làm bộ dụng cụ thôi. Còn phần tiếp theo, tức là phần 2 đấy, là mình sẽ quay cái chậu ấy, quay ra chậu 10 cùng xem. Là quá trình mình sẽ quay tất cả quá trình làm. Hẹn mọi người ở phần 2.